Không cần nói vừng ơi, mở ra, nó đã mở rồi. Cái vấn đề là mình có đi vô được hay không. Tại vì nó có hai cái chướng ngại làm cho mình đi vào cái thế giới của bản môn không được. Cái chướng ngại thứ nhất là phiền não chướng. Phiền não chướng. Klesha, tức là những cái vui, những cái buồn, những cái giận, những cái ghét, những cái thất vọng. Thì cái tâm thức của nhà khoa học cũng như là tâm thức của mình, nó có những cái phiền não như vậy, nó che lấp. Mà nếu cái tâm mình bị che lấp bởi những phiền não đó thì mình đi vào thế giới của bản môn không có được, đi vào cái thế giới của cái ultimate không có được. Nhà bác học Einstein rất là thông minh, nhưng mà nếu mà mình nghiên cứu về, tìm hiểu về đời sống cá nhân của ông thì mình thấy ông có rất là nhiều đau khổ, nhiều khó khăn trong cái liên hệ gia đình với vợ, với con, ly dị rồi khổ đau. Nếu Einstein mà không có cái đó, không có những cái phiền não chướng đó, chắc Einstein sẽ đi xa hơn nhiều. Đó là điều thầy tin tưởng. Có thể đi xa hơn gấp đôi, gấp ba. Mình cũng vậy. Mình có thể là nhà khoa học hay là không phải là nhà khoa học. Mình có thể là nhà Phật học hay không phải là nhà Phật học. Nhưng mà nếu mình có những cái phiền não chướng đó, thì dầu cái cửa của bản môn có mở rồi, mình đi vô cũng không có được. Thứ hai là sở tri chướng. Sở tri tức là những cái mình biết rồi á. Phiền não tức là những cái khổ đau của mình. Phiền não chướng và sở tri chướng. Phiền não chướng là tham sân si mạng nghi ác kiến. Sở tri chướng là những cái thấy của mình, những cái hiểu của mình. Nếu mình bị kẹt, còn bị kẹt vào cái ý niệm thời gian, nếu mình còn bị kẹt với ý niệm tâm thức là khác, mà thế giới là khác. Nếu mình bị kẹt vào cái chuyện chủ thể là khác, đối tượng là khác, thượng đế tạo hóa là khác, mà tạo vật là khác, thì mình bị kẹt vào những cái thấy nhị nguyên như vậy, thì mình vẫn chưa đi vào cái thế giới của bản môn được. Thế giới đó là thế giới niết bàn. Thì trong đạo Phật á, trong đạo Bụt á, Đức Thế Tôn chỉ cho mình cái phương pháp để diệt trừ phiền não chướng và sở tri chướng để mình có thể đi vào được. Mình không cần phải gõ cửa, mình không cần phải nói Sésame ouvre-toi. Mình chỉ cần thực tập niệm, định và tuệ. Smriti, Samadhi, Prajna. Cái này gọi là tam học. Tam học. Ba cái môn học, ba cái môn gọi là Siksha, tức là học. Đây là khoa học của Bụt, là triple science of the Buddha. Mà cái khoa học của Bụt thì không cần phải những dụng cụ máy móc,
ông cần phải viễn vọng kính, ông cần phải accelerator. Chỉ dùng cái tâm mà thôi. Nhưng mà cái tâm mà nó thành công hay không là do mình diệt trừ được phiền não chướng và sửa chữa tri chướng. Một mặt á, thì những cái hành lý phiền não đặt xuống. Một mặt thì những cái hành lý về ý niệm lưỡng nguyên đặt xuống, thì mình có đủ tự do mình đi vào. Nhà khoa học có cái tự do đó hay không? Những cái kiến thức khoa học có giúp cho những nhà khoa học đạt tới tự do không? Khoa học có thể giúp cho kỹ thuật, technology phát triển, và nhiều người trong chúng ta bị cuốn theo. Và trong khi đó thì những cái tham giận kiêu căng của chúng ta càng ngày nó càng lớn. Trong khi đó con đường của Bụt đó, là nói rằng với cái tam học này, niệm, định và tuệ, thì mình gột rửa cái tâm của mình để cho phiền não chướng nó nhẹ đi, và mình buông bỏ xuống những cái thấy, cái biết của mình, cái thấy lưỡng nguyên, cái biết lưỡng nguyên, thì mình có tự do thì mình mới đi vào cái thế giới bản mộng được, cái ultimate được. Thì nhà khoa học chỉ có cái trí năng, cái intellect, nhưng mà cái tâm của nhà khoa học có thể đang có nặng nề bởi hai cái hành lý này. Thành ra dầu cánh cửa có mở ra rồi, sesam đã mở ra rồi mà vẫn vô không được, phải lăn quanh ở ngoài cổng thôi. Vì vậy cho nên học đạo Phật, học những cái kinh như là kinh Rohitassa, Ma Huyết Thiên Tử, học những kinh như là kinh Kalama, để thấy Bụt dạy như thế nào, làm thế nào để đi vào trong cái bản môn được. Tại vì đạo Bụt cũng là khoa học. Khoa học này khoa học tâm linh, mà dụng cụ là tâm. Mà phải mài dồi, phải dùi mài, phải làm cho nó sáng lên cái tâm thì mới đi vô được. Cho nên có thể là cái khóa 21 ngày sắp tới của mình sang năm á, nó sẽ có danh từ, nó sẽ có cái chủ đề là khoa học của Bụt, The Science of the Buddha. Và mình sẽ nói sự liên hệ giữa đạo Bụt và khoa học. Có thể mình sẽ mời một vài nhà khoa học lượng tử tới, nhà khoa học thiên văn tới để nói chuyện. Nhưng mà mình sẽ trình bày cái con đường của Bụt. Tại vì khoa học của Bụt là khoa học của niệm, định, tuệ. Mà khoa học này không phải dùng trí năng không. Trí năng không có đủ, cái intellect không có đủ. Trong đạo Bụt mình còn có, ngoài cái intellect, ngoài cái mind consciousness, ý thức, mình còn có store consciousness. Và chỉ khi nào chuyển hóa được store consciousness thì mới có đại viên cảnh trí, thì mới có thể đi vào cái ultimate được.